Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series nghiệp tái sinh. Tập 2. Chết rồi là hết hay còn một đời sau? Trong tập trước, chúng ta đã đặt ra câu hỏi căn bản nhất của đời người. Con người chết rồi đi đâu? Chúng ta đã thấy rằng Phật giáo không đứng ở quan điểm chết là hết, nhưng cũng không chấp nhận ý niệm về một linh hồn bất biến tồn tại vĩnh viễn. Thay vào đó, Phật giáo nhìn cái chết như một sự chuyển tiếp trong dòng vận hành của đời sống, nơi thân xác tan rã nhưng tiến trình chưa dừng lại. Từ nền tảng đó, chúng ta bước sang câu hỏi lớn tiếp theo. Con người đã giải thích đời sau theo những cách nào? Và Phật giáo đứng ở đâu trong số những cách nhìn ấy? Khi con người đối diện với cái chết, một câu hỏi luôn hiện ra, dù sớm hay muộn, chết rồi thì đi đâu? Câu hỏi này không chỉ là nỗi tò mò, mà còn là nỗi bất an sâu xa nhất của con người. Bởi cách ta trả lời nó sẽ quyết định cách ta sống, cách ta hành động, và cách ta nhìn toàn bộ ý nghĩa của đời người. Trong lịch sử tư tưởng nhân loại, có rất nhiều câu trả lời khác nhau cho câu hỏi ấy. Nhưng nếu nhìn một cách khái quát, có thể gom lại thành 3 quan điểm lớn về đời sau. Mỗi quan điểm đều có logic riêng, có sức thuyết phục nhất định, và đồng thời cũng để lộ những giới hạn của nó. Phật giáo xuất hiện trong bối cảnh ấy không phủ nhận câu hỏi, nhưng đưa ra một cách nhìn khác, vượt ra khỏi hai cực đoan quen thuộc. Quan điểm thứ nhất cho rằng, chết là chấm dứt tất cả. Theo cách nhìn này, con người chỉ là một thực thể sinh học. Ý thức là sản phẩm của não bộ. Khi não ngừng hoạt động, ý thức cũng chấm dứt. Không có đời sau, không có tái sinh, không có sự tiếp nối nào vượt ra ngoài cái chết sinh học. Cách nhìn này có vẻ rất rõ ràng và phù hợp với tư duy khoa học hiện đại. Nó không cần đến những giả định siêu hình. Nó nhìn con người như một phần của tự nhiên, sinh ra rồi mất đi, giống như mọi sinh vật khác. Với quan điểm này, đời sống hiện tại trở thành tất cả. Không có kiếp sau để hy vọng, cũng không có kiếp sau để lo sợ. Tuy nhiên, chính sự dứt khoát ấy lại đặt ra một vấn đề lớn. Nếu chết là hết, thì mọi giá trị đạo đức cuối cùng dựa trên điều gì? Nếu không có sự tiếp nối, không có hệ quả vượt ra ngoài một đời sống ngắn ngủi, thì điều gì thực sự ngăn cản con người sống hoàn toàn theo bản năng, miễn là tránh được hậu quả trước mắt? Quan điểm này không sai về mặt mô tả sinh học, nhưng nó để lại một khoảng trống rất lớn về ý nghĩa và trách nhiệm. Quan điểm thứ hai cho rằng, có một linh hồn bất tử. Theo cách hiểu này, con người gồm hai phần, thân xác và linh hồn. Thân xác có thể già, bệnh và chết, nhưng linh hồn thì không. Linh hồn được xem là bản chất thật sự của con người, tồn tại độc lập với thân xác. Khi thân xác này tan rã, linh hồn rời bỏ nó và tiếp tục tồn tại trong một thế giới khác, hoặc đi vào một thân xác mới. Quan điểm này mang lại sự an ủi rất lớn. Nó giúp con người tin rằng cái chết không phải là kết thúc, rằng bản thân mình vẫn còn đó sau khi thân xác không còn. Nó cũng tạo ra một nền tảng đạo đức rõ ràng. Linh hồn sẽ được thường hay, Phật tùy theo cách sống trong đời này. Nhưng khi nhìn kỹ, quan điểm linh hồn bất tử cũng gặp những vấn đề khó giải quyết. Nếu linh hồn là bất biến, không thay đổi, thì bằng cách nào nó lại chịu ảnh hưởng bởi hành động trong đời sống? Nếu nó không sinh không diệt, thì vì sao nó lại gần với thân xác này mà không phải thân xác khác? Và nếu linh hồn là một cái tôi cố định, thì mỗi biến đổi của tính cách, nhận thức, ký ức trong đời sống này được giải thích như thế nào? Chính những câu hỏi ấy đã khiến nhiều triết gia Ấn Độ cổ đại tranh luận gay gắt về bản chất của con người và đời sau. Và trong bối cảnh đó, Phật giáo đưa ra quan điểm thứ ba, không đứng về phía chết là hết, cũng không chấp nhận linh hồn bất tử. Quan điểm thứ ba của Phật giáo là tái sinh, nhưng tái sinh theo một nghĩa rất đặc biệt. Phật giáo không nói rằng có một linh hồn đi từ đời này sang đời khác. Đồng thời, Phật giáo cũng không nói rằng chết là chấm dứt hoàn toàn. Phật giáo nhìn đời sống như một tiến trình tiếp nối, được vận hành bởi nhân và duyên. Theo cách nhìn này, cái mà ta gọi là con người không phải là một thực thể cố định, mà là một tập hợp các tiến trình thân và tâm đang vận hành. Thân thể luôn thay đổi, tâm thức cũng luôn biến đổi.
Không có một cái tôi bất biến nằm ở trung tâm để điều khiển tất cả. Nhưng chính vì các tiến trình ấy liên tục nối tiếp nhau, nên đời sống không bị cắt đứt một cách đột ngột khi thân xác tan rã. Tái sinh trong Phật giáo không phải là một ai đó quay trở lại. Nó là sự tiếp tục của một tiến trình, khi các điều kiện cứ chấm dứt và các điều kiện mới hình thành. Không có linh hồn được mang đi, nhưng cũng không có một khoảng trống tuyệt đối. Có sự tiếp nối, nhưng không có bản ngã cố định. Chính vì vậy, Phật giáo tránh hai cực đoan. Một cực đoan cho rằng mọi thứ chấm dứt hoàn toàn, khiến đời sống mất đi chiều sâu trách nhiệm. Cực đoan còn lại cho rằng có một linh hồn bất biến, khiến con người bám chặt vào ý niệm về cái tôi. Phật giáo đi con đường trung đạo, nhìn thẳng vào sự vận hành của đời sống như một dòng chảy nhân duyên. Khi hiểu được ba quan điểm này, ta bắt đầu thấy rõ rằng Phật giáo không đưa ra một niềm tin để thay thế nỗi sợ. Nó đưa ra một cách nhìn để hiểu thực tại. Câu hỏi không còn là tôi sẽ sống tiếp ở đâu, mà là tiến trình này đang được dẫn dắt bởi điều gì? Và để trả lời câu hỏi đó, ta buộc phải đi sâu hơn vào một nguyên lý cốt lõi của Phật giáo: vô ngã. Bởi nếu không có một cái tôi cố định, thì tái sinh được hiểu như thế nào? Và nếu tái sinh không phải là linh hồn quay lại, thì cái gì thực sự tiếp nối? Đó chính là nội dung của tập tiếp theo, khi chúng ta bắt đầu đi vào mối quan hệ giữa tái sinh và vô ngã, một trong những điểm khó nhưng cũng sâu sắc nhất trong toàn bộ giáo lý Phật giáo. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi thẳng vào điểm gây nhiều bối rối nhất khi nói về tái sinh. Nếu không có cái tôi cố định, nếu không có linh hồn bất tử, thì tái sinh được hiểu như thế nào? Chúng ta sẽ phân tích mối quan hệ giữa tái sinh và vô ngã để thấy rằng sự tiếp nối trong Phật giáo không dựa trên một thực thể thường hằng, mà dựa trên một tiến trình nhân duyên luôn biến đổi. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.